Hello, good class. Today we are studying Barron's book. The unit that we begin with is Unit 2, Leisure Time. I will not teach like other teachers like Unit 1 and then we come to Unit 2. No, because if I find out that in Unit 2 we have already studied many words, vocabularies, I will skip the Unit 1 and I'm gonna jump to the Unit 2. And when I find out that you guys forget some vocabularies, and I will come back to Unit 2 again. So it's gonna be like we study again. We study from the hardest vocabularies first. Let's study from the hard words first. We don't start from the easy easy words. All right. And here is the Unit 2. It is about the article, which is history of the circus. Article. All right. I use the word article. Article. Oh, sorry. This is not the sticky note. I'm gonna open my sticky note. Please wait. For a long time no see, guys. Maybe we meet each other like we met each other 1 day ago, but it seems so long. All right, let's start the article. I know that you guys know English already, but somehow when we study too much, we are gonna forget the most simple words in English. That is the reason why we need to recap and review the words again in Vietnamese. Article, it means bài báo. And when we want to talk about a big company, okay, that issue, the article, issue here is not a problem. Issue here is the verb I use. And this kind of verb, okay, is like xuất bản. All right. Yes. What? Sticky notes. Yes. Oh, the sticky note is on your face. Oh, it's weird. Okay. I'm gonna move him right here. Yeah, perfect. Uh-huh. I hear somebody knocking the door on Zoom, but then I look back, nobody is knocking. It's weird, right? Ghost. We have ghosts of Zoom everywhere. Xuất bản issue. All right. Barron's book again. If we want to upgrade our English knowledge, we need to study, okay? The Barron's book. Okay, Barron's book is gonna help you, not Vietnamese teacher's book. Some Vietnamese teachers, okay, they advertise themselves a lot on Facebook or the internet, and they also write books in English, but don't use Vietnamese books. If you study English, use Cambridge books, Oxford books, or Ielts of Cambridge, Ielts of Oxford, or Ielts of Barron's. Don't use Vietnamese Ielts books, okay? So they are tricks. All right, let's get back to this. Let's look, okay, let's have a general look at this article. History of the circus. All right, article. And let's see, the circus is one of the oldest forms of entertainment in history. Nothing new in this sense, in this sentence, but I want to remind you guys of the word entertainment. Entertainment. We're like, what kind of entertainment do you like? For example, people are gonna ask you some questions like this. What kind of entertainment do you enjoy for yourself? You can say that, oh, okay, you can give some examples like the social platforms, okay, social media, such as like YouTube, for example, or okay, cable channels, for example,
cable channels, kênh truyền hình cáp, okay. Cable, that is the truyền hình cáp, channels, kênh. So the social medias, okay, that we usually use for entertainment is either YouTube or cable channels, right? And next we have the second kind of entertainment, that is social platforms. So social platforms, mạng xã hội. We have Facebook is a social platform. Yahoo, Twitter, Instagram, lots of social platforms for you to date other people online or for you to get to know lots of people. Entertainment, this is the way, or you can say that my entertainment, okay, my way of entertainment is just watching TV. Simple, okay, question and simple answer. And the next, entertainer. Entertainer is an artist, for example, artist. Singer, an artist, also an entertainer. Actor, an artist. Actress, okay, an entertainer, because their job is to entertain you. Just like hot TikToker, they entertain you a lot, okay, on TikTok. That is why they dance, okay, they do stupid things, they draw on their face, they sing, okay, very, very badly, but you still enjoy their singing, or they talk about so many things on TikTok, but you still enjoy, okay, everything they say. So that is, okay, that is what the entertainer does online in order to entertain the customer. Entertain, giải trí, okay, giải trí. And here, so that is everything about the word entertainment in this sentence. My job here, I help you to understand the sentence in the article, and I also help you to know everything about the word in the sentence. So when I see the word, I'm going to show you, okay, all forms of the words in order for you to get back your English knowledge. The old knowledge needs to be back. All right, let's move on. Although the modern circus has been around for a few centuries, related forms of public entertainment have been in existence for millennia. And here, related forms, related, the word related, adjective, or relevant, also an adjective. When you say that this problem is related to the previous problem, it means this problem is is only not also, sorry, is only 70%, okay, 70% connected to the previous problem. But if you say this issue or this problem is relevant to the previous problem, if you use the word relevant to, it means 100% connected to, okay, the previous problem. Like I'm telling you, okay, lots of stories, story A to story C to story EF, and all my stories are relevant to each other. It means all my stories are connected to each other. But if I share with you stories, and okay, those three stories, okay, I said that those three stories are related to each other. That means those three stories only 70% connected to each other. Maybe, okay, I'm talking about this, I'm talking about that, and they are not, okay, the same. They are different, just a little bit the same. So that is the word related to. Here they use the word related forms, okay, of public entertainment. It means that those similar forms, okay, familiar forms, not similar, sorry, familiar forms of the public entertainment. We have the word familiar. Familiar, okay, familiar. Vietnamese quen thuộc. Family, okay, no, familiar, quen thuộc. Similar, giống nhau. Those words sound slightly the same, but they are not, okay, absolutely the same.
similar, giống nhau. All right, let's move on. Let's move on. In existence, we have the word like in existence. In existence means is there forever. Is there. Like English, online English, online English studying method is in existence for 2 years since COVID-19. It means that thanks to COVID-19, okay, we have a new way to study. Okay, before I didn't have this kind of way to teach, but right now, okay, I have this kind of way to teach and to provide English to other people around the world. Okay, in Vietnam, very happy about that. Here we have the word in existence. In existence. In existence. How do we use the phrase in existence? It's very easy. Something is in existence, and you need to have a subject, and then you need to have to be, and then you use in existence. All right, in existence, and this is it. Very easy. For example, I showed you lots of ways of studying English, and this way is in existence for these days. So that is how we say something is still there. Okay, is still there, or is still working forward. That is the word in existence. In this class, I'm not gonna use Vietnamese because this is the way that we study. And if you have any problems of understanding, I'm gonna use Vietnamese, okay, but in another class or in another video. All right, let's move on. Let's move on. The animal trainers, clowns, and other circus performers who are familiar to us today can trace their roots. Okay, trace their roots to the coliseums, stadiums, and racetracks of the ancient world. Trace roots to. All right, trace, the main action verb. Trace roots. Okay, trace roots to something. Trace roots here. Trace here is an action verb. The word roots, first you can think of the word roots like the roots of the tree, the roots of the trees, for example. And second way, people always use the word root for difficult problems, like what is the root of the problem? What is the root of the issue? Or what is the root of the situation? The root of the problem. The root of the problem. Gốc vấn đề. So this is Vietnamese way of speaking English, but this is also the English way of saying, okay, gốc vấn đề in English. So the root of the problem is that we are lazy, right? People are lazy, especially in this hot weather. People tend to be lazy a lot. So the root of the problem is laziness, for example. All right, here in this sentence, they say trace their roots to it, means that they find the origins. Okay, they find the origins, the origins of their things. So when you trace something, it means you try to find out something. Trace, find out about something, find out. But the word trace here, it means that you keep track of something. It's not like, oh, I find out about this. No, it's not simple like this. When you use the word trace, it's much more about the process. Like you trace, all the marks that they leave on the floor because you are the detective, for example. So that is the word trace. Trace. I trace the rules to my every problem. I trace the roots of the problems to everybody because I feel suspicious of everybody in this room, for example. When you trace something, it means you feel suspicious of something. Suspicious. I feel suspicious about this, not about this. Please be careful.
Vietnamese suspicious about, but in English we don't use about, we use of. I feel suspicious of this person or of that person. All right, here, let's go back to the sentence. The animal trainers, clowns, and other circus performers who are familiar to us today can trace their roots, okay? To it means that they can find out their origins when they come to the stadium, when they come to the ancient world, they will know who they are. They will know who their ancestors are. When you talk about the root, right, you will talk about the origin, all right, the origin. Here they say that can trace the roots to, okay, the whole phrase like this, can trace roots to, it means you can find, okay, the origins in these places. Here, they find their roots, they find out their origins in the coliseums, in the stadiums, in the racetracks of the ancient world. All right, if you want to find out your origin, it means that you want to find out about your ancestor, okay? Ancestor. Yeah, this is the word. All right, let's get back to let's get back. Let's take a close look again at this paragraph. The first paragraph. We are studying Barron's book, guys. This book is made especially for IELTS 6.5 or beyond. So please study hard. And from now on, we are gonna get the vocab from the paragraph, from the reading article, and we use the vocabulary, these vocabularies in speaking too. So let's read again. The circus is one of the oldest forms of entertainment in history. Although the modern circus has been around for a few centuries, related forms of public entertainment have been in existence for millennia. Here, please focus on the structure, although, and a comma. And we are gonna have another class to practice this structure. Although something happens, other thing happens, all right? People say that although the modern circus has been around for a few centuries, the public entertainment have been in existence. It means the modern circus, okay, the modern circus was in the past, and the modern circus is still in the present nowadays. People still go to the circus. People still go, okay, to still take their children to go to the modern circus. And right now, okay, people still go. And in the near future, people still enjoy the circus. That is why they say the modern circus has been around for a few centuries. They use the present perfect, has been, have been. They don't use am, is, are. Because if you use am, is, are, you only talk about the present. When you use has been or have been, you want to say that something is from the past to the present and it's still happening to the near future. That it has been. For example, I can say that I have been a teacher for more than 5 years already, okay? Already old for 5 years already. When I say I have been, it means that I was a teacher and I am still a teacher and I will still be a teacher, right? So that is have been and has been, right? So that is the practical English. Think about English in a practical way. Don't think about your secondary school, high school, or university way of understanding grammar in English. All right. Here they say that the modern circus has been around for a few centuries. Related forms of public entertainment have been in existence. It means that other ways, other kinds of public entertainment are still here. Okay, so we have the word form. Form, okay, think of the word form, you will think about Vietnamese. Form is like đơn từ. That is the word form. Another way of the word form, that is the word kind, a form of something, a kind of something, okay?
or a type of something. A type of something. Here, kind of public entertainment, type of public entertainment. All right, let's move to another sentence. Here, look at the word who. You see, who are familiar to us today? This is an extra part of a sentence. Once again, I need to tell you, okay, an extra part of the sentence. You put who, that which in the middle of the sentence, and you still have the whole main sentence. And we are gonna practice this speaking, okay, the speaking skill based on this grammar in another class. Here, okay, the animal trainers, clowns, and other circus performers. These are the subjects, the main subjects. The can trace their rules, the main action verb, and the main object, two Coliseum stadiums and ancient work. So this is the main object. So when you look at a very long sentence, just pay attention to the subject and the verb. That is it. Don't think about too much information. So here they want to talk about what? They want to tell about the trainers, the clowns, and the circus performers. These three people try to find their origins in the coliseums, in the stadiums, and in the racetracks. What is it in racetracks? You don't need to know. Just think about the word, ancient word. So they want to find their origins in coliseum, stadiums, and in the ancient world. So when you read, if you find something so hard to understand, don't worry. Just continue and please try to find the keyword. Here you see racetracks of the ancient world. When you see the word racetracks, you will be confused, but don't think about the word racetracks. Off, you see off, first word, off, second word, and the second word is the most important word in the phrase of off. So racetracks of the ancient world don't need the word racetrack. Just think of the word ancient word, like for example, the class of Mr. Bean. So just think of Mr. Bean, okay? The notebook of the teacher. Just think of the teacher. Don't care about the notebook, because somehow we don't understand the word notebook. So when you see the phrase of, first word, of, second word, just look at the second word only. Here, this is how you read things fast. But after you read something fast, you need to find out, you need to find out the meaning of the new words when you are afraid. Don't be lazy in finding out the meaning of the new words and learning new words. All right, we just finished the first paragraph. Let's move to the second paragraph. The ancient Romans were the first to enjoy the circus. Ancient Romans. Okay, Romans. Who are the Romans? If we study English and we just understand things in English, we don't know Romance, because we don't know that meaning in Vietnamese. So somehow we need to use Google translation when it comes to the typical names of something. Typical, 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 or people say unique. So the typical names ring with. The typical names of something, you need to find out the meanings of it in Vietnamese. The ancient Romans were the first to enjoy the circus. Enjoy. Like is the first word, is the first meaning of enjoy, but that is not enough. When you enjoy something, you deeply, truly, so down to heart, like it. That is enjoy. Enjoy is much stronger than like. All right. So here, ancient word, first enjoyed the circus. Around the 6th century BC, the Circus Maximus was founded in Rome as a venue for public entertainment, mostly chariot races, which were a popular spectator sport. Lots of words for you to learn in this sentence. First,
Around the 6th century BC, when you see the word around, it means okay, approximately around. Tầm chừng, tầm khoảng. Yeah, that is it. They don't know, okay, the exact time of it. They used the word around the 6th century BC. That is it. Found. If you forget English, okay, I'm gonna repeat it again. Found. Thành lập. This is the real word found, and we have founded. Founded. The next that is found, okay. But this is the past verb. We have the word like found. On here, find, found, found. Please don't misunderstand and be confused. Here, find, that is for people. But when you use the word found, it is for things like you found a company because you want to make money. You found, okay, a name for the company because you want to be famous in the field. Here, the Circus Maximus was founded in Rome, okay? Here they want to say that something is already built. To be and verb 3 ed, this is the passive voice. Passive voice, to be, okay? Here, please remember the structure we have already studied for a long time. To be and ed, and how to be translated, how do you understand it in Vietnamese? When you see to be and verb 3 ed, just think of the word be and do. And this way, they say that Circus Maximus was founded, được thành lập, bị thành lập in Rome as a venue for public entertainment, mostly chariot races. For these new words, I'm not gonna explain it to you because I want you to find out the meanings of it at home, okay, after this class, which were a popular spectator sport. Spectator are the audience at the stadium. We have the word audience. When you go to watch, okay, when you go to watch singers on the stage, you will say that you are an audience. But when you go to the stadium to watch sports, you are not called the audience anymore. You will be called the spectator. So if you go to the stadium to watch, okay, a big game like football, basketball, they have a very big stadium. You are not called an audience. You are called a spectator. All right. And audience, okay, they use the word audience for small places, just like a stage. A stage, you go to a concert. Where do you see a stage? You will see a stage, okay, in a concert. Okay, you go to the concert, and you see, okay, singers sing on the stage. You are an audience. All right. So when it is about sport, it is about spectator. When it is about entertainment like music or movie, it is about the audience. Please be careful of these two vocabularies. Popular, spectator, sport. All right, move on to the next sentence. All the events held at the Circus Maximus included gladiator fights and exhibits of exotic animals such as the elephants and tigers. Other events held. Let's look at this sentence. All right, look at this sentence. A very long sentence, right? Very long sentence, but where is the action verb? First, you will see the first action verb, that is the word held. At the second action verb, you see the word included, okay, included. So which one is the main action verb of the sentence? Because we have a subject, a verb, and an object in the sentence. Here, all the events held at the Circus Maximus. This is a subject. They use passive voice to make a special subject. Other events which are held at the Circus Maximus, but they don't use which are, they use a passive voice
So here you can see the subject like this, subject verb 3 ed, verb 3 ed, and you will see the main verb here and the main object here. You can say that the girl, okay, the girl killed at, okay, the girl killed at the hospital, at the hospital is transferred to another center. So let's look at this sentence, at this example. The girl killed. Here is the is the subject, and is here is the action verb. So transfer to another center is an object. So this is how you make or you create a complex subject. Như vậy khi mà mình coi một cái câu nó khá dài á, thì tất nhiên là mình phải tìm cái động từ của nó. Nhưng mà khi nhìn một cái động từ, khi nhìn một cái câu này thì mình thấy nó có hai cái động từ. Thì ở đây thì mình đang có một cái cách làm một cái chủ ngữ. Chủ ngữ này nó dài. Thường thì trong tiếng Anh mà muốn lấy điểm cao của Ielts thì phải làm chủ ngữ càng dài càng tốt, và câu càng dài càng tốt luôn, và câu phải là câu phức hợp chứ không phải là những cái câu đơn chủ động vị rồi xong chủ động vị rồi nói rất là nhiều câu đơn, như vậy thì không bao giờ mà lấy được cái bằng Ielts hết. Ở đây thì chủ ngữ dài ở đây nó đang dùng cái chủ ngữ mà nó bị động, thì giống như câu này other events held. Held là động từ ở, mình không biết đây là động từ quá khứ hay động từ cục 2 cục 3, nhưng mà khi mà mình thấy một cái danh từ đứng ở đầu câu và sau đó nó có một cái động từ rồi phía sau nó nữa lại có một cái động từ thì 100% là ở đây là động từ ở cột số 3, thì mình nhớ lại là hold, held, held. Mình phải nhớ động từ của 3 cột nha. Còn nếu mà mấy bạn mà quên luôn động từ của 3 cột là trước khi đi ngủ cứ đọc cái bản động từ với quy tắc đọc to thành tiếng chứ đừng có đọc nhẩm nha. Đọc nhẩm là về sau là sẽ mất phát âm trong tiếng Anh và sẽ chết luôn ấy. Included, included, hold, held, held, included, included, included here. Từ hold có nghĩa là cầm và nắm. Khi mà mình cầm cái vật gì trong tay, giống như vật thể hay là vật chất, mình dùng từ hold có nghĩa là cầm nắm. Còn nói về những cái sự kiện, những cái chương trình thì nó có nghĩa là cái từ tổ chức trong tiếng Anh. Ở đây làm sao biết được cái từ held này đang ở cột số 3 là bị động hay là cột số 2 là động từ chính? Cách nhìn rất đơn giản. Nhìn vào một câu tự nhiên thấy chủ ngữ rồi lại có thêm một cái động từ, rồi sau đó lại có thêm một cái động từ nữa, thì chắc chắn cái động từ thứ hai là động từ chính trong câu. Cái này là cách nhìn mẹo nha. Mà thường thì cái mẹo thì không bao giờ ăn chắc mặt bền nha các bạn. Cái mẹo là chỉ giúp cho mấy bạn là nó lướt được môn thôi, và khi nó lướt môn rồi thì mấy bạn sẽ bị liệt trong tiếng Anh luôn. Có nghĩa là lướt được trắc nghiệm sẽ đúng nhưng mà nó sẽ giết cái ngữ pháp trong cái phần nói của mấy bạn và cái phần nghe của mấy bạn, và đặc biệt là phần viết nữa. Gọi là mình thắng trong trắc nghiệm, mình lướt được nhưng mà mình thua hoàn toàn. Đó là như vậy, mình thua kỹ năng nghe và kỹ năng viết và kỹ năng nói, mình chỉ thắng được cái kỹ năng đọc mà thôi. Đó là như vậy. Ở đây thì hãy nhìn nha, động từ ở cột động từ thứ nhất xuất hiện nè, rồi lại có cái động từ số 2 xuất hiện, thì cái mẹo nhìn là chắc chắn ở đây là động từ ở cột số 3. Và cái gì mà động từ nó xài ở cột số 3 đó thì nó đang ở cấu trúc bị động. Bị động là có nghĩa, mấy bạn đừng có học theo cái phổ thông bị động là ABCD lý thuyết rất là dài. Bị động đơn giản trong tiếng Việt có nghĩa là khi mình dịch ra thì cái miệng mình mở ra phải luôn luôn có một trong hai chữ bị hoặc là chữ được. Đơn giản đó là bị động thôi. Như vậy ở đây giống như là other events held, có nghĩa là những cái sự kiện khác được tổ chức hoặc những cái sự kiện khác bị tổ chức. Cho nên khi mình dùng cái cấu trúc bị động thì khi mình hiểu trong não của mình khi mình dịch ra thì mình hãy thêm từ bị và từ được vào. Ví dụ như đây the girl killed, thì ở đây là cô gái bị giết, mình thêm từ bị vào, cô gái bị giết. Đó là như vậy. Other events held at the circus Maximus included. Như vậy ở đây là động từ cột số 3, và ở đây đang là động từ cột số 2 là quá khứ.
thì khi mà thấy chủ ngữ nè, động từ thứ nhất và động từ thứ hai mà nó đi xung tuần như thế này thì 100% động từ thứ nhất đang ở cột số 3 và động từ số 2 động từ thứ hai đang ở cột số 2. Hãy nhớ nha, khi một chủ ngữ nhìn chủ ngữ dài nè, rồi sau đó nó có một cái hành động thứ nhất và nó có một cái hành động thứ hai, thì hãy nhớ trong não là hành động thứ nhất luôn luôn là động từ cột số 3 và hành động thứ hai luôn luôn là động từ cột số 2. Thế thôi, là như vậy. All the events held at the Circus Maximus included gladiator fights, included là bao gồm, và gladiator fights là cái gì thì cái đó là cái công việc của mấy bạn nha, tại vì cái gì mà cũng giải thích hết thì nó sẽ giết chết cái phần mà nghiên cứu học thuật của mình, cái gì cũng phải có cái sự nghiên cứu. And exhibits of exotic animals such as elephants and tigers. Exhibits, exhibit, nếu mà nhìn cái từ này người ta sẽ tưởng tượng đến cái từ là we display something at, okay, we display something at an exhibition center. Như vậy mình triển lãm cái gì đó tại trung tâm triển lãm thì mình đã có một cái danh từ được gọi là exhibition. Exhibition đây được gọi là cuộc triển lãm hoặc là sự triển lãm trong tiếng Anh. Cuộc triển lãm, trung tâm triển lãm, an exhibition center. Rồi ở đây động từ thứ nhất cái nó có nghĩa là triển lãm, và động từ và cái nghĩa thứ hai của nó thì cái từ exhibit nó là một cái danh từ thứ hai, và cái danh từ thứ hai của từ exhibit này có nghĩa là nơi cư trú của động vật. Nó sẽ bằng nghĩa với từ habitat, bằng nghĩa với từ shelter trong tiếng Anh. Đây được gọi là nơi cư trú. Ielts hoặc là Cambridge muốn học nó có rất là nhiều từ vựng, và cách học từ vựng nhanh nhất là gì? Không biết cái nào thì tìm hiểu nghĩa của cái đó. Chỉ có bây giờ là cái não mình nó tiêu thụ được tất cả từ vựng thì lúc đó nó mới nhanh thôi. Còn nếu mà não mình nó không tiêu thụ được từ vựng thì mình đọc tới đâu là mình không hiểu tới đó. Là như vậy. Và thường thì bây giờ thì nó có những cái ứng dụng mà giúp cho mấy bạn đọc hiểu nhanh nhất là ở trên iPad. Khi mà mấy bạn tải một cái cuốn sách ở iPad về đấy thì mấy bạn đọc cho iPad, mấy bạn double click vào trong cái từ đó thì nó sẽ tự động nó hiện lên cái từ điển dành cho cái từ đó luôn. Đó là cái hay của cái phần tích hợp của bây giờ. Thì trên iPad thì nó sẽ có rất là nhiều sách và miễn phí nhé, bằng tiếng Anh nhé. Mấy bạn tải về trong cái Google Play của mấy bạn hoặc là trong cái Safari của Apple, tải nó về. Khi tải về rồi thì bắt đầu trong cái cuốn sách đó nó có tích hợp cái từ điển. Đọc đến đâu từ nào không hiểu, double click lên trong iPad thì tự động cái từ điển nó hiện lên cho mình nghĩa bằng tiếng Anh, và nó cho mình biết luôn là cách phát âm nè, rồi nó cho mình biết luôn là nó là loại từ gì, danh từ, động từ hay là tính từ. Đó là cách đọc nhanh nhất, thay vì mua sách bằng gọi là bằng mình ra ngoài tiệm sách mình mua sách thì mình đọc trực tiếp trên iPad. Nó có cái ứng dụng nó rất là hay, và phải là tải sách từ Google Play nha mấy bạn, chứ không phải là tải sách miễn phí từ ông Google xuống đâu. Tải sách miễn phí từ ông Google xuống thì phải tích hợp thêm từ điển ở trên iPad mới sử dụng được cái chức năng đó nhé. Còn tải sách trực tiếp từ Google Play hoặc là cái gì iCloud của Apple đấy thì Safari của Apple thì không cần mua thêm cái từ điển ở trên iPad. Đó là cách mà mấy bạn lấy từ vựng. Alright, the next sentence. These entertainments were less common than chariot races, but still very popular. Less common than. To be less common than. Less common, it means, okay, it's not as popular as, nó không có nổi tiếng bằng, nó không có phổ biến bằng. To be not as popular as. All right, here they use not to be not as popular as. They use the word here. They use but still very popular because they already used the word popular. That is why they use the word common. Something is common, it means something is very popular. Something, okay, when you say that, oh, this phone is very common, it means this phone is very popular. When something is popular, it doesn't mean that it is famous. Famous is different. When you are famous, okay, you shine like a star.
But when you are popular, it means that people know you because you appear a lot on TikTok. When you are a TikToker, it doesn't mean that you are famous for your talent. It only means that you appear a lot on the phone of everybody. Everybody knows you. So people say that okay, you are common. Okay, that thing is common, but a person is popular. Please be careful. Common is used for things. It's used for object. But okay, but the word popular is used for people. The thing is very popular. The thing is very common. But people are popular. People are not common. The word popular is used for both things and people. The word common is only used for things. Please be careful. These entertainments means these ways of entertainments were less common than chariot races, but still very popular. The origin Circus Maximus venue was built entirely of wood, entirely of something, completely. We used what the entire is an adjective. You need to have a noun here. You can say that I love you with my entire heart. I love you with my whole heart. Okay. So the word entire is like the word whole. The whole something, the entire something, the entire family, the whole family. All right. That is the word entire. The entire and the whole are the same, but entire is more advanced. Was built entirely of wood. Why do they use live here? Because built is an action. When you see an action with an adjective, you need to use live at the end of an adjective. So here, a verb with an adjective, no, a verb with adjective with live, like I speak English quick. No, I speak English quickly. I learn English bad? No, I learn English badly. That is why they say built entire of wood. No, built entirely of wood, because built is an action and entire is an adjective. All right. They just want to say the original Circus Maximus venue was built 100% of wood. Was absolutely built by wood. That is what they want to say in English. By the height of the Roman Empire, it had gone through several renovations and had become a massive marble stadium that could seat more than 200,000 spectators. Here, did you see there was seat? When you see there was seat and when you see there was spectator, you can understand that, oh, these seats are 200,000 seats, 200,000 places for the spectators to sit. That is it. Renovation, it means big changes. Renovate, when you renovate something, it means you try to change something. Renovate. Đổi mới. Cái từ đổi mới nó mạnh hơn cái từ thay đổi. Khi mình dùng từ change, giống như là mình không có nhiều từ vựng thì mình mới đâm đầu vô dùng từ change. Nhưng mà khi mình có nhiều từ vựng rồi thì mình sẽ có nhiều cách nói khác nhau. Tôi muốn đổi mới theo cái kiểu mà đổi mới hoàn toàn luôn, không phải là cái cũ, để như đập đi xây lại luôn ấy, người ta sẽ dùng từ renovate. Alright. Còn mà thay đổi thì mình không biết được là người ta thay đổi một chút xíu hay thay đổi 180 độ hay thay đổi toàn bộ, thì lúc đó người ta dùng từ change. Còn mà gọi là cách mạng hóa thì người ta sẽ dùng từ revolution. Okay. Revolutionalize, đây được gọi là cách mạng hóa. Thường thì dùng cái từ cách mạng hóa thì đừng bao giờ nghĩ đến cái cuộc chiến cách mạng tháng 8 trong lịch sử. Gọi là cái chữ cách mạng hóa giống như là cách mạng hóa nền nông nghiệp, cách mạng hóa nền công nghiệp, cách mạng hóa cái hệ thống công ty, hoặc là cách mạng hóa cái gì đó, thì lúc này người ta sẽ dùng từ revolutionize. Okay, revolutionize here, sorry. Alright, revolutionize, đây được gọi là cách mạng hóa. Và mấy bạn nhớ những cái từ cách mạng hóa là mấy bạn thay đổi một cái hệ thống một cách chuyên nghiệp thì mấy bạn mới dùng được cái từ revolutionize.
Còn mấy bạn chỉ muốn đổi mới nó thôi, giống như từ cái phiên bản này thành cái phiên bản khác thì mình sẽ dùng từ renovate. Còn mình chỉ muốn thay đổi, mình chả biết là mình có thay đổi một cách ngoạn mục hay không, mình nói chung chung thì mấy bạn sẽ dùng từ change trong tiếng Anh là như thế nhé. Rồi ở đây thì mình đang có những cái từ mình đi chung, nói là động từ renovate thì mình đang có là renovation. Renovation được gọi là sự đổi mới. Change là thay đổi, thì sự thay đổi thì người ta cũng là cái từ change này mà nó đang ở cái thể là danh từ. Và tại sao mình cần biết động từ danh từ là tại vì khi mà mình đặt một cái câu nói, khi mình mở miệng ra nói thì mình sẽ cần biết là đâu là chủ ngữ, đâu là động từ, đâu là vị ngữ. Nếu mình mở miệng ra mình dùng chủ ngữ thì mình biết là chủ ngữ luôn luôn phải là danh từ rồi. Đó lý do tại sao mình học một từ mình phải biết là tính danh động của nó. Revolutionize thì mình sẽ có một cái từ là danh từ, nó là revolution, đây được gọi là cuộc cách mạng. The revolution, right? The original circus Maximus venue was built entirely of wood. By the height of the Roman Empire, it had gone through several renovations. It means that it had many renovations from the past to the present and continue to go on. That is why they say through several renovations. Had become a massive, when something is massive, it means something is giant, something is huge, massive, big, huge, enormous, giant, massive. Đây là những cái từ đi từ gọi là cấp độ lớn cho đến cấp độ lớn hơn và lớn nhất. Mấy bạn phải học thuộc thôi chứ không còn cách nào khác. Alright, let's move to the third paragraph. Và những cái từ mới trong những cái đoạn này thì mấy bạn sẽ tự nghiên cứu nhé, chứ không có dịch ra hết nhé. Thì cái buổi học này thì nó sẽ nối tiếp buổi học sau là gì? Buổi học sau là mình sẽ giải những câu trắc nghiệm cho cái buổi học này. Thì sau khi học thì mấy bạn phải coi sơ qua và mấy bạn phải tìm đáp án cho cái đoạn văn này nhé. Đây là cách duy nhất để giúp cho mấy bạn học phần đọc hiểu. Thường thì nói đến kỹ năng đọc là người ta buồn ngủ lắm, chính xác. Nhưng mà mình phải từ cái ngủ mà mình tỉnh ra nhé, chứ mình ngủ luôn là mình chết đấy. Như vậy là khi mà mình buồn ngủ thì tìm mọi cách làm sao mà để cho hôm nay mình hiểu được một chút, ngày mai mình hiểu được nhiều hơn, ngày mốt mình hiểu được nhiều hơn. Thì lúc đó mấy bạn sẽ thu thập được, collect được những cái từ mới. Còn hôm nay mà những cái từ này của mình là biến quá, rồi ngày mốt thì vẫn như thế, không bao giờ thay đổi được. Đó là cách mà mấy bạn nhìn lại cái quá trình học ấy, để mình rút ra mấy cái kinh nghiệm, rút ngắn lại thời gian học. Okay, let's move on to the third paragraph. Chariot races continued to be held at the Circus Maximus for almost a century after the last remnants of the Roman Empire had vanished. Wow, a long sentence. Here, khi mình thấy những cái câu dài, nhưng mà mình nhìn vô cái câu đó có những cái từ quen thuộc, từ nối giống như là and, but, because, after hay là before. Đó là một cái dấu hiệu mừng để cho mắt của mình nó sẽ mở rộng ra và nó biết được cái câu này có bao nhiêu câu, có nghĩa là trong cái câu lớn này nó có bao nhiêu cái câu nhỏ. Thì câu nhỏ thứ nhất là chariot races continued cho đến là century, và câu nhỏ thứ hai là the last remnants cho đến từ had vanished. Và ở đây nó đang dùng nối thì với nhau giữa thì quá khứ hoàn thành và thì quá khứ đơn. Hồi xưa đi học là quá khứ hoàn thành là một cái cơn ác mộng, đúng không? Nhưng mà thực chất ra quá khứ hoàn thành có nghĩa là mình chỉ muốn nhấn mạnh cho người ta biết là trong quá khứ là tôi đã hoàn thành cái việc này rồi sau đó tôi mới làm cái việc kia trong quá khứ. Ok, ví dụ như là ngày hôm qua trước khi tôi đi ra ngoài tôi đã học bài rồi, thì cái ngày hôm qua cái hành động mà mình đã làm bài rồi ấy, nó sẽ ở quá khứ hoàn thành, và cái hành động mà mình đi ra ngoài trong ngày hôm qua nó sẽ ở quá khứ đơn. Như vậy khi mình dùng quá khứ đơn người ta sẽ gọi là past simple, có nghĩa là đơn giản là tôi chỉ cần dùng động từ ở cột số 2 hoặc là ed thôi. Khi mà mấy bạn dùng động từ ở cột số 2 và ed, đơn giản là mấy bạn chỉ muốn nói rằng là những cái gì nó xảy ra trong quá khứ. Các bạn không cần nhấn mạnh, không muốn nhấn mạnh cho người nghe biết là cái đó mấy bạn hoàn thành trong quá khứ.
Thì khi mấy bạn dùng cái từ hoàn thành á, nó nghĩa là cái hành động này tôi hoàn thành rồi, muốn nhấn mạnh. Còn khi mà mình muốn dùng cái past perfect thì lúc này mình mới dùng HAD cộng cho verb id. Và cái HAD này không phải có nghĩa là có nhé, không phải là bạn có cái gì. Khi mà mấy bạn dùng từ có là mấy bạn nói về sở hữu, mấy bạn nói về tài sản, ở đây không dùng từ có. Ở đây cái HAD này chỉ là cái đơn vị của quá khứ hoàn thành mà thôi, dùng để cho người ta biết là mình đang dùng past perfect, đang dùng thì quá khứ hoàn thành, mà mình đang muốn nhấn mạnh là mình hoàn thành cái gì trong quá khứ. Đó là lý do tại sao mình dùng HAD cộng cho verb id. Ở đây mình đang dùng nhìn ngược lại nhé, after. Như vậy sau khi cái gì đó đã biến mất thì cái gì đó tiếp tục được tổ chức tại đâu đó. Đó là cách nhìn với cái từ after mà nhìn thấy những cái quá khứ thì đừng có sợ, cứ nhìn tìm ra cái động từ rồi mình đoán ra cái nghĩa là xong nhé. Rồi mình sẽ có một cái buổi học khác để cho mình mình ôn lại và mình thực hành lại giữa thì quá khứ đơn và thì quá khứ hoàn thành. Còn bây giờ mình cứ đi tiếp nhé. Alright, let's move on with the paragraph. Before we go to the next sentence, we need to reread the first sentence again. Chariot races continued to be held at the Circus Maximus for almost a century. It continued to be held. It means still be established, still be exhibited. Alright, held được tổ chức, established cũng được gọi là được tổ chức ở đâu đó, hoặc là to be organized cũng được gọi là được tổ chức ở đó. To be held, to be organized để được gọi là được tổ chức. Alright, chariot races continue to be ở đây không phải luôn luôn dùng chữ o tờ to và be e bởi be nha. Cái tại sao người ta có từ to này mà tại sao người ta dùng từ be này là tại vì cái từ continue. Sau continue phải dùng to và sau to là phải dùng động từ nguyên mẫu. Có lý do tại sao mà be này vẫn giữ nguyên là be chứ không phải là am is are. Mấy bạn phải hiểu từ cái gốc mà ra. Mấy bạn dùng từ continue có nghĩa là tiếp tục làm cái gì đó, và sau mấy bạn dùng sau khi dùng chữ continue nó phải đi chung với chữ o tờ to được gọi là to, nhưng mà sau to mấy bạn phải dùng cho động từ nguyên mẫu. Ở đây nó muốn dùng cái được gọi là nó muốn dùng cái thể bị động có nghĩa là tiếp tục được cái gì đấy. Thể bị động ở đây nó đang dùng chữ là tiếp tục được, tiếp tục bởi, giống như tôi tiếp tục bị đánh, tôi tiếp tục bị chửi, tôi tiếp tục bị la bởi mẹ tôi, bởi gia đình tôi. Thì continue to, và cái cấu trúc của bị động là be sẽ cộng cho verb id mới được gọi là bị cái gì đó, được cái gì đó thì mình phải dùng be cộng cho verb id. Như vậy khi mà mình dùng be ở đây là không phải cuộc đời lúc nào e bờ be hết, là cứ dùng chữ be là sai nha. Be ở đây là phải chia là am, is, are, was, were hoặc là was hoặc là has been gì đấy. Những là đó là những cái động từ chuẩn trong tiếng Anh. Thì bây giờ mình đang muốn dùng cấu trúc bị động mà đứng đằng sau cái chữ to này thì làm sao mình dùng? Thì bây giờ cứ nhớ là sau to và động từ nguyên mẫu, như vậy động từ nguyên mẫu của am, is, are, was, were là be, là be. Đó lý do tại sao mà người ta dùng được là continue to be held, chứ không phải là continue to am held, continue to is held, continue to are held, là sai nhé. Đó là cái cách mà các bạn nhìn lại ngược lại cái ngữ pháp trong tiếng Anh là continue to be held here it is about to be held, to be organized, okay, to be exhibited, được triển lãm, được tổ chức tại đâu đó. For almost a century after the last remnants of the Roman Empire had vanished. Vanish có nghĩa là biến mất, gọi là biến mất trong giây lát ấy. Biến một cách là mình không ngờ được, người ta sẽ dùng từ vanish, và từ vanish nó sẽ bằng với từ disappear, ok, vanish. Cái từ vanish bằng với từ disappear có nghĩa là biến mất, và cái từ này cũng có nghĩa là mình kêu vào đó biến đi, giống như là cút đi, biến đi, thì trong tiếng Anh người ta sẽ dùng từ get lost. Và ngoài ra người ta cũng dùng cái từ rất là hay vanish, ok. Mấy bạn đọc cái chữ vanish thôi rồi mấy bạn đã biết được rằng cái âm điệu của nó vừa có nghĩa là chửi mà vừa có nghĩa là nó rất là trang trọng theo kiểu học thuật. Và vậy từ vanish này nó có hai mặt nha. Mặt thứ nhất là chửi, là tiêu cực, và mặt thứ hai là tích cực, là mang nghĩa học thuật đàng hoàng là biến mất. Something vanish,
something disappears, something vanishes, something disappears, get lost, vanish. If you want to say this to someone because you don't want to meet that kind of person, đó là như thế. Rồi mấy bạn nhớ là sau khi mà mấy bạn học một cái đoạn văn thì cái cách nào để mình khai thác, mình phải nhất là mình phải tìm nghĩa của từng chữ một. Và tìm nghĩa thì mấy bạn tùy theo cái sở thích của mấy bạn, có người thì thích cầm bút và sách trên bàn như thế này và ghi chép rồi coi đồng hồ thời gian rồi nhâm nhi này nọ, là làm bằng vở bằng tay, có người thích như thế. Còn có người thì thích là làm mọi thứ bằng điện thoại, là mình dùng sticky note trên điện thoại, mình dò từ này nọ rồi mình lại coi bằng cái điện thoại khác, mở cái đoạn văn này lên cái điện thoại khác và dùng cái điện thoại thứ hai để tìm từ và làm và ghi nhận trong sticky note của cái điện thoại. Và có người thì lại thích xài iPad và có người thì lại thích xài laptop. Như vậy mình đang có rất là nhiều cái hình thức để học, cho nên thì mấy bạn không cần ép các bạn vào khuôn khổ là phải ngồi tại máy hoặc là phải cầm sách, cầm vở, cầm bút. Chỉ cần mấy bạn thích học kiểu nào thì mấy bạn nên triển khai theo kiểu đó. Tại vì nói về từ vựng thì nếu mà mình không tranh thủ được để ôn các từ vựng thì mình không bao giờ có một cái thời gian mà không bao giờ còn thời gian mà để lấy từ vựng được nữa đâu. Đó là cái kinh nghiệm nha. Tại bản thân mình cũng bị vấp, một khi mà mình lừa rồi thì mình sẽ không thoát khỏi cái vòng đó đâu. Ở đây một ngày mình học gọi là mình khai thác cái đoạn văn để lấy cái từ vựng này, và ngày hôm sau mình sẽ lấy những cái từ vựng trong này nha, mình sẽ gửi cho mấy bạn một cái file Word, và trong cái file Word đó có ghi rõ ngày hôm nay này, có ghi rõ ngày hôm nay và có ghi rõ cái tên của cái đoạn văn, và mình sẽ gửi hết toàn bộ cái từ vựng này. Như vậy ngày hôm nay mình khai thác những cái từ vựng này trong cái đoạn văn này, thì ngày hôm sau mình sẽ sử dụng những cái từ vựng này để lập luận tình huống, để tập nói ngay trong lớp. Và khi nói thì mấy bạn chỉ cần nói 1 phút thôi nhé. Còn bạn nào mà nói dài hơn phút thì bên teacher, bên thầy sẽ cắt luôn nhé, sẽ không ngồi đợi mấy bạn đâu. Tại vì đây là cách mà tạo áp lực khi mà vào thi trực tiếp và thực tế ở Ielts, hoặc là đặc biệt là Cambridge nó còn kinh khủng hơn Ielts. Tại vì bằng cao nhất của Cambridge là nó hơn 9.0 của Ielts. Ielts bây giờ cực kỳ dễ lấy với điều kiện là mình chỉ cần học và thi thôi, đọc càng nhiều thì điểm nó càng cao. Có lý do tại sao mà bằng Ielts nó không bằng Cambridge là như vậy. Một ngày học đọc, một ngày lấy từ vựng để thực tập tình huống. Và ở trong lớp mình thì maximum chỉ có bấy nhiêu đây bạn thôi, và mỗi bạn khi mà thực tập tình huống thì bạn này nói thì bạn kia sẽ lấy được cái ý tưởng của bạn mình, chứ không cần thiết là mấy bạn tự nghĩ ra nhé. Tại vì một số bạn thì mệt quá, không suy nghĩ được cái tình huống, thì mấy bạn có thể lấy tình huống của người đó, nhưng mà với một điều kiện mấy bạn phải nói bằng chính cái tiếng Anh từ vựng của mấy bạn, chứ mấy bạn không được lặp lại cái câu của người đó. Mấy bạn có thể lấy ý tưởng của người ta, ăn cắp ý tưởng của người ta, nhưng mà mấy bạn phải xào nấu lại bằng chính tiếng Anh của mấy bạn. Rồi thì mấy bạn thấy trong một tiếng học nó rất là, nó không đơn giản là trước đây là mình cứ học mà mình cảm thấy không có mệt, không có đuối. Nhưng mà bây giờ mấy bạn học trong một tiếng này thôi mà mấy bạn cảm thấy nó rất là đuối rồi, tại vì nó quá tải, nó quá nhiều. Còn mà tiếp nối mà tiếp nữa thì nó càng đuối hơn, là như vậy. Còn ai mà muốn đặt ca riêng, tại vì một số bạn thì đi làm rồi và chưa có bằng và đang bị vướng một số cái bằng cấp này nọ, thì các bạn có thể đặt ca riêng vào buổi sáng để chạy riêng, để mình có được cái thời gian mà một thầy một trò ấy, để cho nó ổn hơn. Thì khi một thầy một trò thì sẽ kéo được mấy bạn rất là nhanh. Còn ở trong lớp này thì các bạn nào mà có được bằng cấp rồi thì mấy bạn đang lấy thêm kiến thức để mấy bạn lấy thêm những cái bằng cao hơn. Cho nên thì những cái bạn nào đã có bằng rồi thì không có được quyền đặt ca riêng đâu nhé. Còn ai mà ký cái hợp đồng đặc quyền thì là sẽ có quyền đặt ca riêng, hoặc là những bạn nào mà đang đi làm sẽ được đặt ca riêng. Đó là teacher nói thẳng nhé, chứ không thôi lại cập rập là mệt nữa. Rồi
tất cả các ca học đều có thu âm lại hết để mấy bạn vào trễ hay bận hoặc là ngày đầu tiên thì hơi vất vả để có thể nghe lại. Và ca sau có nghĩa là 1 tiếng sau thì sẽ là 1 tiếng mà của mấy bạn sinh viên á, như là Trân Trâm nè, Quỳnh Trân, cái gì ta, Ngô Công, Huyền Trân nè, Trâm nè, Bill nè, Gia Hân, thì mấy bạn phải làm bài liền và gửi liền trong tối nay. Và bài của mấy bạn là gì thì vào Zalo nhé, bên văn phòng sẽ nhắn cho mấy bạn cái thể loại bài của mấy bạn là gì. Alright, thank you so much for the first hour of the class. Please double check your Zalo for the video recording of the lesson and for the notes of the lecture. Thank you so much. Bye bye and see you in the next class.